Xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Hôm nay Vân chia sẻ đến quý cô chú anh chị và các bạn một công thức làm bánh cupcake bông lan ha. Bánh ăn rất thơm, thêm vị bùi bùi béo của sô-cô-la nữa. Bây giờ mình cùng nhau làm nha. Đây là nguyên liệu mà Vân chuẩn bị làm bánh. Vân sẽ ghi chi tiết ở dưới phần mô tả, quý cô chú anh chị và các bạn mình vào phần mô tả xem nha. Để đổ ra được những cái bánh bông lan cupcake nhỏ xinh như thế này thì Vân có chuẩn bị ở đây là một số cái khuôn giấy nhỏ. Bây giờ mình tách rời những cái khuôn giấy này ra. Đây là bột mì số 8 60g, bột bắp 20g. Mình dùng cây phới trộn sơ cái phần bột này lên cho nó đều, rồi mình rây bột cho mịn nha. Bánh cupcake hôm nay Vân không làm theo công thức sử dụng bơ mà mình làm theo công thức đánh bánh bông lan nguyên quả. Mình đập vào trong tô 3 quả trứng gà. Trứng gà này thì quý cô chú anh chị và các bạn mua từ 65 tới 70g một trứng. Đầu tiên mình dùng máy đánh trứng á, mình đánh bong cái phần trứng gà này lên. Lúc đầu mình đánh thì bọt bong bóng nổi lên nó to. Mình đánh đến khi nào bọt bong bóng trong trứng gà nó nhỏ lại thì bắt đầu chúng ta sẽ cho đường vào. Máy đánh trứng cầm tay của Vân có 5 tốc độ thì lúc này Vân chỉnh máy ở tốc độ thứ 2. Đường mình sử dụng ở đây là 80g. Cho đường vào lần thứ nhất á, mình đánh từ từ thôi cho đường nó tan. Khi mà mình không còn nghe tiếng rào rào đường ở dưới đáy tô nữa thì mình tiếp tục cho cái phần đường còn lại vào, đánh cho tan hết. Khi đường đã tan hoàn toàn rồi thì mình sẽ cho vào đây là 5g SB và đánh đến khi nào á hỗn hợp trứng á, bong trắng mịn lên và nổi lên gấp đôi thì mình bắt đầu cho bột vào. Như quý cô chú anh chị và các bạn thấy nè, hỗn hợp trứng bây giờ đã bong trắng lên hết rồi ha. Bây giờ mình cho từ từ bột vào. Mình múc từng muỗng ha. Mình đánh đều xong rồi bắt đầu mình cho tiếp muỗng thứ 2. Rồi bắt đầu mình đánh cho bột đều, sau đó mình cho muỗng thứ 3. Cứ tiếp tục như vậy mình múc cho đến khi hết bột. Lúc đầu chúng ta để máy ở tốc độ 2, nhưng mà khi cho bột vào á, thì quý cô chú anh chị đánh sẽ cảm thấy là rất là nặng tay. Khi đánh bột thấy nặng tay thì mình sẽ nâng tốc độ của máy lên tốc độ 3. Tốc độ nhanh, mạnh, máy mạnh thì mình mới có thể đánh bong bột lên được. Nếu mà máy cứ ở tốc độ chậm hoài á, thì bột không bong, không nổi, dẫn đến khi chúng ta nướng bánh cũng không có nổi luôn. Khi cho bột vô gần hết, bột nổi đặc lại thì bắt đầu mình sẽ cho sữa. Sữa chúng ta cũng sẽ cho vào từ từ như là chúng ta cho bột vậy nha. Công đoạn đánh bột hôm nay Vân để video gần như là hoàn toàn để cho quý cô chú anh chị xem và dễ nắm bắt cách mà mình đánh bột, cách cho bột vô và cách cho sữa vô ha. Khi chúng ta đánh bột á, lâu lâu chúng ta sẽ dừng máy lại và vét cái phần bột dính ở trên thành thau á,
mình vét xuống để mình đánh cho bột nó đều. Như quý cô chú anh chị và các bạn thấy bột đạt rồi nè, bột rất là mịn ha. Đánh bột xong á, mình sẽ chia cái phần bột này ra làm hai. Một nửa mình sẽ cho thêm 5g bột cacao và trộn đều. Nửa còn lại thì mình sẽ cho 5g bột matcha và mình cũng trộn đều lên. Sau khi trộn bột cacao và bột matcha xong thì lượng dầu chúng ta đã chuẩn bị là 30g. Mình sẽ chia ra làm hai, một nửa mình trộn vào thau bột matcha và một nửa chúng ta sẽ trộn vào thau bột cacao nha. Đến công đoạn cho dầu vào trong bột thì mình phôn nhẹ tay. Đến khi nào mà quý cô chú anh chị và các bạn thấy dầu đều thì mình ngưng, không có trộn nhiều quá ha. Phương cho hai loại bột vào hai bịch bóp kem và mình sẽ bóp vào những cái ly nhỏ như thế này. Có một điều lưu ý là để giữ đứng form cho bánh thì khi chúng ta gỡ ly giấy ra, thay vì chúng ta gỡ một ly là một lớp giấy, nhưng mình sẽ gỡ một ly hai lớp giấy để cho cái ly nó cứng giữ form được tốt hơn. Sau khi nặn bánh vào khuôn thì Phương sẽ cho lên mặt bánh một ít sô-cô-la chip. Phương nướng bánh ở lò sàn, lửa trên và lửa dưới là 150 độ trong vòng 20 phút nha. Sau 20 phút nướng thì bánh đã được ra lò. Như quý cô chú anh chị và các bạn thấy bánh nở phồng lên, mặt bánh căng tròn đẹp quá trời luôn đúng không? Mến chúc quý cô chú anh chị và các bạn sẽ làm được một mẻ bánh bông lan cupcake thật là dễ thương. Không những dễ thương mà còn rất là ngon để chiêu đãi gia đình và bạn bè nha. Còn bây giờ xin mến chào tạm biệt và xin hẹn gặp lại quý cô chú anh chị và các bạn ở video sau vào thứ Sáu tuần tới nha.